con phật tử giác đạo xin phát nguyện niệm trì một trăm danh hiệu hồng danh chư phật trong bộ kinh vạn phật quyển thứ bảy từ thứ tự sáu nghìn ba trăm vị phật đến thứ tự sáu nghìn bốn trăm vị phật con chí tâm đảnh lễ nam mô quang minh luân phong vương phật nam mô phước đức vân cái phật nam mô pháp phong vân tràng phật nam mô công đức sơn oai đức phật nam mô pháp nhật vân đăng vương phật nam mô pháp vân xưng thắng nguyệt phật nam mô pháp luân lực vân phật nam mô hương giải tràng trí oai đức phật nam mô pháp luân thanh tịnh thắng nguyệt phật nam mô kim sơn oai đức hiền phật nam mô hiền thủ di lưu oai đức phật nam mô phổ tuệ vân hống phật Nam mô Pháp lực thắng sơn Phật Nam mô hương diện thắng vương Phật Nam mô già na ca ma ni sơn thinh Phật Nam mô đảnh tạng nhất thiết Pháp quang minh lưu Phật Nam mô nhiên Pháp luân oai đức Phật Nam mô Sơn Phong Thắng Oai Đức Phật, Nam mô Phổ Tinh Tấn Cự Quang Minh Vân Phật, Nam mô Tam Muội Hiền Bảo Thiên Quang Quang Minh Phật, Nam mô Thắng Bảo Quang Phật, Nam mô Bảo Cự Bảo Trướng Thinh Phật, Nam mô Lạc Pháp Quang Minh Sư Tử Phật, nam mô trang nghiêm tướng nguyệt tràng phật nam mô quang minh sơn lôi điển vân phật nam mô vô cấu tràng phật nam mô vô ngại pháp hư không quang minh phật nam mô khoái trí hoa phu thân phật nam mô thế gian diệu quang minh thinh phật nam mô pháp tam muội quang minh thinh phật nam mô pháp tinh đa tạng phật nam mô pháp hỏa diệm hải thinh phật nam mô cao pháp luân quang minh phật nam mô tam thế tướng cảnh tượng oai đức phật nam mô pháp giới sư tử quang phật nam mô pháp hỏa diệm quang minh phật nam mô lô xá na thắng tu di phật nam mô nhất thiết tam muội hải sư tử phật nam mô phổ quang tuệ nhiên đăng phật nam mô phổ môn hống quang vương phật nam mô hiền thủ phật Nam mô Phổ Quang Thủ Phật, Nam mô Thai Vương Phật, Nam mô Pháp Giới Đăng Phật, Nam mô Hư Không Sơn Chiếu Phật, Nam mô Anila Hữu Nhãn Phật, Nam mô Long Tự Tại Vương Phật, Nam mô Phổ Chiếu Thắng Tu Di Vương Phật, Nam mô Vô Ngại Hư Không Trí Kê Đô Tràng Vương Phật, Nam mô Phổ Trí Quang Minh Chiếu Thập Phương Hống Phật, Nam mô Vân Vương Hống Thinh Phật, Nam mô Bất Không Kiến Phật, Nam mô Phổ Chiếu Phật, Nam mô Thiệt Thinh Phật, Nam mô Kim Sắc Bảo Tát Giới Diệu Sơn Phật. Nam mô Diệu Thinh Phật, Nam mô Kim Diêm Phù Tràng Thiên Giá Na Quang Minh Phật, Nam mô Kim Sắc Bá Quang Minh Phật, Nam mô Bảo Sưng Phật, nam mô bất không xưng phật nam mô nhật ái phật nam mô thành tụ trí nghĩa phật nam mô phổ hiền phật nam mô vô cấu quang minh kỳ đô vương phật nam mô bảo diệm phật nam mô nhật nguyệt phật nam mô hải thắng phật nam mô pháp tràng phật nam mô vô biên công đức vương phật nam mô bảo tạng phật nam mô vô cấu diện phật nam mô vô lượng thọ hoa phật nam mô bảo tụ phật nam mô trí khởi phật nam mô phổ hộ phật nam mô tác bà tỳ phù phật nam mô đại diệm phật khi ấy có vị tỳ kheo quỳ sát đất bạch phật rằng Thế Tôn có bao nhiêu chư Phật quá khứ, Phật bảo tỳ kheo, ví như các sông hằng thế giới dưới đến chớn nước trên tột hữu đảnh đầy trong đó bụi nhỏ. Các bụi nhỏ ấy có thể biết số chư Phật đồng tên mẹ, đồng tên cha, đồng tên thành, đồng tên đệ tử, đồng tên thị giả, đồng tên Phật Thích Ca Mâu Ni chẳng thể biết số như Phật Thích Ca Mâu Ni, Phật bất thắng tràng cũng như vậy, Phật Lô Sa Na cũng như vậy. Phật vô cấu thắng nhãn cũng như vậy Phật quang minh thanh tịnh vương cũng như vậy Phật vô cấu quang minh nhãn cũng như vậy Phật thiện vô cấu thanh tịnh cũng như vậy Phật thành tựu vô biên công đức thắng vương cũng như vậy Phật bảo quang minh cũng như vậy Phật tịch tu cũng như vậy Phật thinh đức cũng như vậy Phật ba đầu ma thắng cũng như vậy Phật nhật nguyệt cũng như vậy Phật phổ bảo cái cũng như vậy tỳ kheo ông hãy quy mạng như thế cả thảy a tăng kỳ phật đồng danh nam mô phổ quang minh phấn tấn vương phật nam mô phổ chiếu phật nam mô dược vương phật nam mô di lưu đăng vương phật nam mô bảo trang nghiêm phật nam mô trí thành tụ phật nam mô bảo cái phật nam mô phóng diệm phật nam mô sinh trí phật nam mô tam muội thắng phật nam mô bảo quang phật nam mô bảo kê đô phật nam mô thi la thí phật nam mô ta la vương phật nam mô thật ý sơn kê đâu vương phật Nam mô Đại Trang Nghiêm Phật Nam mô Sơn Tự Tại Vương Phật Nam mô Chiên Đàn Phật Nam mô Kiến Nghĩa Phật Nam mô Tự Tại Tràng Phật Nam mô Đại Di lưu Phật Đem nhân duyên công đức lễ Phật này Nguyện đặng thân trang nghiêm của trăm phước tướng tốt tròn đầy Pháp thân chư Phật tốt theo hình Long mình quắn phía hữu con và chúng sanh nguyện đều thành tụ Nam mô Phổ Hiền Bồ Tát Ma Tát Nam mô Phổ Hiền Bồ Tát Ma Tát Nam mô Phổ Hiền Bồ Tát Ma Tát trên đây sáu ngàn bốn trăm vị Phật vừa rồi là thời khóa con niệm hồng danh một trăm danh hiệu chư Phật trong bộ kinh Vạn Phật con xin hồi hướng tất cả những công đức tu học những công đức cúng dường chùa tháp ấn tống in kinh tạo tượng và làm những điều phước thiện lập công bồi đức con xin hồi hướng tất cả những công đức này trang nghiêm phước báu cầu siêu cho tất cả ba mẹ Chị em, ông bà cửu huyền thất tổ quá vãng chính đời 10 kiếp nội ngoại hai bên, họ Mai và họ Đỗ đều được siêu thăng vãng sanh về cõi Tây Phương cực lạc. Con cũng nguyện hồi hướng cầu siêu cho tất cả những quý vị oan gia trái chủ, oan gia nghiệp chứa nhiều đời nhiều kiếp, cũng được thác sanh về cõi Tây Phương cực lạc. Nguyện cầu cho quốc thế dân an thế giới thái bình, đất nước Việt Nam phồn thịnh, tất cả những thiên tai dịch bệnh đều được chuyển hóa và tiêu trừ. Và con cũng nguyện đem tất cả những công đức tu học này hồi hướng cầu an cho tất cả các anh chị em và các hàng con cháu, gia đình hưng thịnh, đoàn viên phước tài lộc thọ, miên trường sở nguyện sở cầu như ý dồi dào sức khỏe. Con xin tạ ơn hội đồng thánh thần tiên phật tác đại chứng minh. Nam mô huyền khung cao thượng đế ngọc hoàng đại thiên tôn. Nam mô vô thượng hư không diêu trì kim mẫu dưỡng sanh bảo mạng vô lượng đại từ tôn. Nam mô vạn ban ngũ hành thánh mẫu nương nương tam Tòa Thánh mẫu tác đại chứng minh cho con, con xin bày tỏ lòng biết ơn tạ ơn đất trời linh thiên Phật pháp soi sáng.